Xin chào quý phụ huynh và các em học sinh thân mến, thầy là giáo viên trường học Bông Sao. Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, trường tiểu học Bông Sao sẽ tiến hành giảng dạy trực tuyến. Các bài giảng sẽ được đăng trên trang web của trường. Bông Sao thân mến, hôm nay thầy và con cùng đi vào tìm hiểu bài hát Tiếng hát bạn bè mình, nhạc và lời của nhạc sĩ Lê Hoàng Minh. Trước khi vào bài, chúng ta cùng tìm hiểu về nhạc sĩ Lê Hoàng Minh. Nghệ sĩ nhạc sĩ Lê Hoàng Minh sinh năm 1979 tại Việt Nam, 53 tuổi. Anh theo gia đình sang định cư tại nước Úc và bắt đầu yêu thích cây đàn guitar, rồi được các thầy dạy guitar hàng đầu của nước Úc giảng dạy. Anh đã tốt nghiệp thạc sĩ môn độc tấu đàn guitar với số điểm cao nhất. Hiện nay anh đang giảng dạy môn guitar tại một trường đại học ở nước Úc. Với cái đàn guitar, nhạc sĩ đã đi thể hiện ở châu Á và châu Âu. Mặc dù sống xa quê hương nhưng anh luôn hướng về cội nguồn. Sau khi đi trình diễn khắp các nước bạn, anh đã sáng tác bài hát Tiếng hát bạn bè mình để gửi tặng cho trẻ thiếu nhi Việt Nam và tất cả thiếu nhi trên thế giới. Bây giờ thầy và cả con cùng đi vào tìm hiểu bài hát Tiếng hát bạn bè mình nhé. Bài hát được viết ở nhịp 2/4. Bài hát có 2 đoạn, mỗi đoạn có 4 câu. Đoạn 1 từ trong không gian bay bay cho tới một trời non thẳm xanh bên lá cành. Đoạn 2 còn lại. Trước khi vào học hát, các con đọc lời ca cho thầy nhé. Trong không gian bay bay, một hành tinh thân ái, một lời mẹ ru con, bình yên giấc say, một đàn chim tung cánh, đón mây trời hiền lành, một trời non thẳm xanh, lâu bên lá cành, bay lên cao, loài bồ câu trắng tinh, nghe xôn xao, tiếng hát bạn bè mình. Yêu thương nhau, loài người tay nắm tay, cho em thơ tương lai, ngát xanh hành tinh này. Bây giờ thầy và con cùng đi vào tập hát nhé. Thầy hát mẫu cả con nghe một lần. Chúng ta ghép hai câu lại nhé. Trong không gian bay bay.
một chồi non thắm xanh lâu bền lá cành. Thôi thầy ghép hai câu lại nhé. Một đợt chim thắm cành, đón mây trời hiền lành. Một trời non thắm xanh lâu bền lá cành. Rồi thầy qua câu số 5. Bay lên cao đến cao, đời bồ câu trắng tình. Bay lên cao đến cao, đời bồ câu trắng tình. Câu số 6. Nghe sáng sao sáng sao, tiếng hát bạn bè mình. Hai câu luôn, thầy kết hợp lại. Bay lên cao đến cao, đời bồ câu trắng tình. Sáng sao tiếng hát bạn bè mình. Rồi câu số 7. Yêu thương nhau bên nhau, đôi người tay nắm tay. Yêu thương nhau bên nhau, đôi người tay nắm tay. Câu số 8. Cho em vui tương lai, ngát xanh hành tinh này. Bây giờ thầy sẽ kết hợp cả bài lại, các con chú ý lắng nghe nhé. Trong không gian bay bay, một hành tinh tương lai, một lời mẹ ru con bình yên giấc say. Một đợt chim tung cánh, đón mây trời hiền lành. Đây nha các con, nhớ học bài và xem tiếp bài học tiếp theo các con nhé.